Chào các bạn, video ngày hôm nay thì Cúc Béo sẽ chia sẻ với các bạn cách nấu chè bí đỏ nhé. Kết hợp thêm với đậu xanh thì món chè của chúng ta sẽ rất thơm thanh và có độ ngậy nữa. Cách nấu đơn giản lắm mà thành phẩm là rất ngon, cùng vào bếp luôn nha các bạn. Nguyên liệu thì ở đây mình có là 500g bí đỏ đã được gọt vỏ, bỏ ruột hạt và rửa sạch rồi. Đây là 70g đậu xanh cà vỏ, các bạn rửa sạch rồi đem ngâm nước ấm khoảng 30 phút trước khi nấu cho đậu nó nở mềm nhé. Rồi mình rửa lại và để ráo nước. Tạo độ ngọt cho chè bí thì mình dùng đường trắng, các bạn có thể dùng đường phèn nhé. Và thêm một chút muối hạt nữa để tạo cái độ đậm hơn cho bí và đậu xanh. Bột năng thì ở đây là tạo độ sánh cho chè và nước cốt dừa cho chè thơm ngậy và béo bùi. Các bạn có thể đóng lon sẵn cho tiện hoặc là tự làm nước cốt dừa. Cách làm nước cốt dừa thì mình sẽ chia sẻ ở một video riêng nhé. Còn đơn giản thì các bạn cứ dùng lon đóng sẵn ạ. Bí đỏ này thì mình sẽ cắt thành miếng nhỏ rồi cho vào nồi để nấu cho nó nhanh chín mềm. Nấu chè bí đỏ thì dễ ăn lắm các bạn ạ. Nó thơm dịu nhẹ, ngọt thanh và cũng tốt cho sức khỏe nữa. Bí đỏ thì nó có tác dụng tăng cường hệ miễn dịch này, tốt cho thị lực, tốt cho tiểu đường, hỗ trợ tiêu hóa và cũng kháng viêm nữa, nhiều công dụng lắm. Cắt hết bí đỏ rồi thì mình sẽ cho cái phần đậu xanh vào. Tiếp đến thì mình sẽ đổ nước vào để nấu chè. Với lượng nguyên liệu như trên thì mình sẽ nấu được khoảng 1 lít chè. Thì mình sẽ cần khoảng tầm 850ml nước là chè nó sẽ có cái độ sánh đặc phù hợp ạ. Sau đó thì mình sẽ bật bếp và nấu sôi hỗn hợp này. Gần sôi thì các bạn hớt bỏ bọt đi. Và sôi thì mình sẽ hạ bớt lửa để liu riu khoảng tầm 10 phút cho bí và đậu xanh nó có cái độ mềm. Sau 10 phút thì mình sẽ tắt bếp và để cho cái phần bí và đậu này nó nguội bớt đi rồi mình mang đi xay nhé. Đây ạ, bí đậu nó nguội bớt đi hơn một tí rồi thì mình sẽ đổ cái phần này vào máy xay sinh tố. Mình xay nhuyễn lên ạ. Nếu như không xay thì các bạn cần ninh bí đỏ và đậu xanh mềm nhừ ít nhất là trong khoảng 30 đến 40 phút. Sau đó thì lấy muỗng khuấy đều để chè nó được sánh và không bị lợn cợn hay là vón cục. Tuy nhiên cái việc ninh nó nhừ quá ấy, thì trong thời gian quá lâu thì sẽ khiến cho cái lượng dinh dưỡng nó có trong bí đỏ nó giảm đi, nên là thường là mình sẽ xay thôi ạ. Mình sẽ xay nhuyễn mịn như thế này nha các bạn, và mình sẽ đổ lại vào nồi. Cái việc xay nhuyễn hỗn hợp trên ấy nó sẽ giúp chè sánh mịn hơn, thời gian nấu nó cũng nhanh hơn. Và mình sẽ cho một thìa cà phê muối hạt vào và 220g đường. Mình khuấy đều lên. Về lượng đường thì các bạn điều chỉnh tùy vào sở thích khẩu vị ăn ngọt nhiều hay ít nhé. Mình dao động từ 200 đến 250g đường là được ạ. Mình sẽ cho nồi lại bếp và để lửa nhỏ vừa. Mình khuấy đều cho chè nó không bị bén dính dưới đáy nồi. Bởi vì nó có đậu xanh nên là nếu mà các bạn nấu ở lửa lớn và không khuấy ấy, là nó sẽ dính đáy và chè nó sẽ bị khê đấy ạ. Khi chè bí đỏ nó sôi lại thì mình sẽ hòa 20g bột năng với 50ml nước lạnh. Mình khuấy đều và mình sẽ đổ từ từ vào nồi chè để tạo cái độ sánh. Mình vừa xuống bột vừa khuấy đều để chè nó không bị vón cục. Và tùy vào sở thích ăn đặc hay loãng mà các bạn điều chỉnh cái lượng bột năng cho thích hợp nhé. Nên khi mà xuống bột thì bạn xuống từ từ thôi để điều chỉnh cái độ sánh của chè. Với lượng chè như thế này thì mình sẽ dùng khoảng 20g bột năng là phù hợp ạ. Sau khi đã xuống bột thì mình sẽ nấu thêm khoảng 2 phút nữa là bột chín. Thì mình sẽ tắt bếp và múc chè bí đỏ ra bát. Và để cho món chè thêm độ thơm ngậy thì khi ăn các bạn rưới ít nước cốt dừa lên trên nhé. Chè bí đỏ sánh và thơm, mịn chứ không hề bị lợn cợn. Chè ăn lúc nóng thì các bạn sẽ cảm nhận hết cái độ thơm ngon, thanh thơm và ngọt dịu ạ. Đây là món chè chứa nhiều giá trị dinh dưỡng nên là các bà nội trợ đừng bỏ qua mà hãy chế biến thường xuyên để cả nhà cùng thưởng thức nhé. Ngoài đậu xanh thì các bạn có thể nấu chè bí đỏ với đậu đen này, khoai lang này và hạt sen nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video ạ. Và nếu như thích món chè bổ dưỡng này và cách làm đơn giản mà mình đã chia sẻ trong video thì hãy nhấn like cho Cúc Béo nhé. Và nhấn nút đăng ký nữa để chúng ta lại được gặp nhau ở nhiều video khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau nha.